Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1.
Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu. Ê-sai 25, 1. Hỡi Đức Giê-hô-va, Ngài là Đức Chúa Trời của tôi, ta sẽ tôn vinh ngươi và ngợi khen danh ngươi, vì trong lòng trung tín trọn vẹn, ngươi đã làm những điều kỳ diệu, những việc đã được lên kế hoạch từ lâu.